Nhiều nơi ở tỉnh Lâm Đồng đặc trưng về những cánh rừng thông bạt ngàn trải dài ngút tầm mắt. Tuy nhiên, vào mùa khô hàng năm, những khu rừng lá kim này lại rất dễ bắt lửa và cháy do đốt thảm cỏ và lá thông dày đặc. Các hoạt động như đốt thảm thực bì không có kiểm soát, đốt rác thải nông nghiệp ở nương rẫy, sử dụng lửa bất cẩn trong rừng thường dẫn đến các vụ cháy rừng khó kiểm soát. Cháy rừng làm mất môi trường sống của các loài động vật hoang dã, suy giảm tài nguyên nước và gây rủi ro cháy lan sang các vườn cà phê. Đây là nguồn thu nhập chính của người dân địa phương. Chính quyền các cấp ở tỉnh Lâm Đồng và các chủ rừng đã chủ động xây dựng và thực hiện các biện pháp bảo vệ rừng và phòng cháy, chữa cháy rừng. Tuy nhiên, việc lập kế hoạch ở cấp chiến lược thường được thực hiện bên ngoài cộng đồng. Do đó, WeCorp đã làm việc với các bên liên quan ở địa phương để hỗ trợ cộng đồng ở tỉnh Lâm Đồng trong việc xây dựng và thực hiện các kế hoạch quản lý rừng và phòng chống cháy rừng ở cấp thôn. Cái thứ nhất thì mình phải có một cái công tác gọi là tuyên truyền cho mọi người dân. Trong đó thì các thành phần trong đó, thanh niên, phụ nữ, rồi hội nông dân, nói chung là tất cả như người cao tuổi, người khuyết tật cũng tham gia vào. Cái thứ hai á, thì trước khi mà mình giảm rủi ro về phòng cháy rừng á, cái thứ nhất là mình cũng phải tiếp tục làm cái công tác gọi là đăng ký để đốt trước, rồi sau đó mình phải cam kết để cái cách mình đốt như thế nào để đảm bảo được cái cháy lan. Cái thứ ba thì cái việc tuần tra phát hiện sớm, đó là một cái biện pháp để chúng ta phải làm giảm rủi ro nhất định trong cái công tác tuần tra rất cần thiết. Cái thứ tư á, thì sau khi cái vụ cháy rồi mình đã chữa cháy xong á, thì mình phải có một cái kế hoạch gọi là phục hồi lại sau khi cháy. Trước đây thì các chị em phụ nữ có tham gia vào tuần tra bảo vệ rừng, phòng cháy và chữa cháy rừng. Tuy nhiên gần đây do một số những quan điểm về sự bất cập của phụ nữ khi tham gia đi tuần tra rừng nên là phụ nữ không được tiếp tục như trước nữa. Điều này ảnh hưởng đến thu nhập và sự đóng góp của phụ nữ trong phòng cháy chữa cháy rừng. Hơn nữa thì trong các buổi họp về lâm nghiệp, chị em phụ nữ cũng rất là khi tham gia chủ yếu là nam giới. Thông qua dự án này thì chúng tôi đã làm việc với các đối tác địa phương để hỗ trợ 4 cộng đồng thuộc xã Đa Quyên, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng xây dựng kế hoạch quản lý và phòng cháy chữa cháy rừng ở tại các thôn. Những kế hoạch này không chỉ giúp cho cộng đồng hiểu được nhiệm vụ phòng cháy chữa cháy rừng của mình mà còn thúc đẩy sự tham gia của phụ nữ trong các hoạt động phù hợp với họ. Trong cái phòng cháy là phụ nữ cũng tham gia, vậy là phù hợp mình thì phụ nữ cũng người đàn ông thì phát cỏ, còn phụ nữ thì cào để gom lại để đốt để làm đường ranh. Cái thứ hai là phụ nữ cũng phải tham gia trong cái công tác tuyên truyền, đó là phụ nữ cũng làm được cái vấn đề đó. Và cái việc tiếp theo thì trong cái lớp mà tập huấn là diễn tập thì phụ nữ cũng tham gia được cái vấn đề này. Đó là cái trách nhiệm của, nói chung là trong cái vai trò của phụ nữ cũng tham gia các cái vấn đề đó. Chị em phụ nữ chúng tôi cũng thực hiện làm công tác tuyên truyền đến cho tất cả các chị em cùng nhau thực hiện. Thì từ những cái tuyên truyền và những cái hiểu biết của chị em phụ nữ làm cho nhiều chị em khác làm theo nhiều hơn, dẫn tới sự hiểu biết của nhiều chị em được tốt hơn. Dự án đã tham vấn về hiện trạng sử dụng công nghệ trong quản lý cháy rừng với cộng đồng và các bên liên quan và nhận thấy rằng hiện tại cộng đồng chủ yếu sử dụng các công nghệ thô sơ, công cụ thô sơ trong phòng chống cháy, chữa cháy. Công nghệ hiện đại chưa được áp dụng ở cấp cộng đồng. Tuy nhiên có một điểm thuận lợi là phần lớn người dân đều sử dụng điện thoại di động thông minh, có mạng internet ở khắp nhiều nơi. Bởi vậy, dự án tham vấn với cộng đồng, chính quyền địa phương, các cơ quan chuyên môn, hợp tác với chuyên gia để xây dựng phần mềm mã nguồn mở, có thể cài đặt trên máy điện thoại, có cấu hình thấp, có thể sử dụng trong trường hợp không có sóng điện thoại, mạng internet. Một trong những yêu cầu quan trọng của dự án là phần mềm phải đơn giản, dễ sử dụng, phục vụ thiết thực cho phòng cháy. Vai trò của rừng đối với chị em phụ nữ chúng tôi rất là quan trọng. Cái thứ nhất là giúp cho chị em của chúng tôi mang lại cái thu nhập cho gia đình, như là lấy măng, nấm rừng thì chúng tôi có thể đi lấy và bán đi để lấy về mua gạo, nuôi chị em, nuôi con cái trong nhà, có khi còn nuôi cả một gia đình. Bởi vậy nên là chúng tôi cảm thấy rằng là rừng là vô cùng quan trọng và có một cái giá trị nào đó rất là lớn đối với chị em phụ nữ chúng tôi.